Tôi nói với cậu lần cuối này, con gái tôi nó cần hạnh phúc, chứ nó không cần một thằng tay trắng như cậu. Muốn có hạnh phúc thì phải có tiền, mà có tiền thì mới làm phiền người khác. Từ giờ cậu đừng làm phiền con gái tôi nữa. Bây giờ cậu biến. Vâng ạ, chào chào bạn. Vậy mà em